Dạo này thời tiết của Sài Gòn cũng mưa nhiều cả nhà, cho nên là bên Trang Ghi cũng chuẩn bị một cái món quà, cây dù để tặng cho khách hàng của bên Trang Ghi nha. Có một cái món quà để dành tặng cho em nha. Cảm ơn em đã tin tưởng và sử dụng dịch vụ của anh ha. Ok. Cây dù này để đi từ taxi vô đây đúng không? Không, trời ơi, dù này dù mới cỡ này nha. Không, ý là tặng để đi cách chỉ đi từ ở ngoài vô đây đúng không? Được. Không, cái này mọi người có thể đi văn phòng rồi này nọ mình đi làm rồi có thể đem đi dùng. Ok anh.